Trong đầu tư bất động sản thì những yếu tố nào là quan trọng? Yếu tố nào giúp cho chúng ta có thể thành công? Có hai yếu tố mà theo tôi đánh giá nó là quan trọng. Nó là cốt yếu trong một thương vụ đầu tư bất động sản để đem đến thành công. Yếu tố thứ nhất là xét về vị trí. Về vị trí, ai cũng biết rằng vị trí mà đắc địa, vị trí là duy nhất, vị trí ngã ba, ngã tư, vị trí là lô góc, vị trí là view hồ. Đó là những vị trí được về phong thủy, thuận về giao thông. Thế nhưng cũng không ít rằng các nhà đầu tư đã không thành công từ những vị trí tuyệt vời đó. Và có rất nhiều thương vụ đầu tư đã phải cắt lỗ, bán tháo. Tuy rằng có những vị trí rất là đẹp, vô cùng đắc địa. Vậy thì lý do vì sao rõ ràng đạt được tiêu chí vị trí đẹp mà lại không đem đến sự thành công? Vậy thì yếu tố cốt lõi ở đây là gì? Nó sẽ liên quan đến yếu tố thứ hai. Đó chính là thời điểm. Mỗi một vị trí thì lại với một thời điểm phù hợp sẽ đem lại những kết quả thực sự tốt đẹp. Thời điểm thực sự cũng rất quan trọng. Nhưng chúng ta vào đúng thời điểm mà lại chọn được những vị trí không tuyệt vời thì khả năng thanh khoản cũng rất là khó. Bởi vì khi chúng ta muốn thanh khoản thì lại có rất nhiều những đối thủ khác cạnh tranh và họ có thể bán trước chúng ta. Do đó, cái yếu tố thời điểm nó cũng chỉ là một khía cạnh chứ không thể đem đến kết quả hoàn toàn thành công. Yếu tố để mà thành công cho cả một thương vụ bất động sản nó phải là sự kết hợp nhuần nhuyễn hai yếu tố trên. Nếu kết hợp được hai yếu tố này sẽ giúp cho cái việc tham gia đầu tư bất động sản thuận lợi hơn, chiếm tỷ lệ thành công cao hơn. Bởi lý do vị trí đẹp nhưng cái thời điểm không phù hợp thì cũng sẽ khiến cho việc thanh khoản rất là khó khăn. Bởi chúng ta vào thời điểm mà giá của nó đã quá cao, hoặc vào những cái thời điểm không thích hợp, khu vực đó không có biến động nhiều, chúng ta đầu tư lại mang tính chất lướt sóng, thì vị trí lại không hề có yếu tố quyết định. Vị trí thực sự nó có yếu tố quyết định với những người có tầm nhìn chiến lược lớn. Vị trí đắc địa sẽ thực sự thành công nếu đầu tư theo hướng thật dài hạn, từ 5 năm, 10 năm, thì tỷ lệ thua là rất ít, tỷ lệ thắng chiếm 80-90%. Nhưng nếu lựa chọn thành công trong thời hạn ngắn hạn từ 3 tháng, 6 tháng hay 1 năm thì thời điểm nó lại cực kỳ quan trọng. Để xác định thời điểm để vào một bất động sản thì mỗi người phải tự đưa ra cho mình một cách đánh giá riêng. Bởi thị trường nó quyết định rất nhiều yếu tố. Thời điểm tốt với người này nhưng chưa chắc đã tốt với người kia. Bởi vì nguồn lực tài chính của họ khác nhau, cách thức đầu tư thời hạn của họ cũng khác nhau. Đó là một yếu tố rất quan trọng. Vậy trước khi mua một bất động sản
theo tôi, các anh chị hãy đánh giá là tại sao mình lại mua bất động sản này và ai sẽ là người mua tiếp theo của mình. Chứ đừng thấy thị trường đang đổ dồn về một khu vực này, thị trường đang có sóng ở khu vực này, chúng ta lại quyết định đi mua và đi mua theo đám đông. Mua theo đám đông chỉ dành cho các nhà đầu tư chuyên nghiệp, có khả năng lướt sóng, có những mối quan hệ tốt, khả năng tư duy bán hàng siêu đẳng. Đó mới là những người thành công.